Mấy cháu bây giờ không chất bằng các cụ chỉ vì không muốn lấy vợ mà đã trở thành top 1 phi công huyền thoại của Việt Nam. Hôm nay hãy cùng tôi kể một huyền thoại với kỳ tích 7 ngày học văn hóa lên 7 lớp, siêu thoát cho 7 máy bay của Mỹ. Đại tá Nguyễn Văn Bảy sinh năm 1936 tại Đồng Tháp, tên thật là Nguyễn Văn Hoa, là con thứ 7 trong gia đình. Năm 17 tuổi, độ tuổi bẻ gãy sừng trâu, ông bị ép cưới vợ. Vì không muốn lập gia đình sớm, ông trốn cha mẹ đi theo cách mạng. Thời ấy, bộ đội tối thường xuống xóm để tuyên truyền. Tao nghe tao thích. Hồi đó 17 tuổi nói đến cách mạng mình đâu có biết gì đâu. Chỉ biết đánh thằng áp bức dân mình, phải chống lại và đánh lại những thằng đó, ông Bảy nói. Năm 1954, ông tập kết ra Bắc sau một năm tham gia quân đội. 6 năm sau, có đợt tuyển chọn binh sĩ để đào tạo phi công. Ông Bảy khi đó 24 tuổi, cao 1m67, nặng 69 kg là người được chọn với tỷ lệ chọi 3 trên 1 vạn người. Vì văn hóa chưa qua trường lớp nào chỉ biết đọc biết viết vì ông mới chỉ học hết lớp 3, nên lên Lạng Sơn phải học cấp tốc 7 ngày 7 lớp. Nhờ thông minh, nhanh trí mà tiếp thu đủ định lý, định nghĩa công thức trong thời gian rất ngắn. Chàng phi công 7 ngày đó có thói quen sau khi bắn hạ máy bay Mỹ, vẫn lượn vài vòng quanh đó để xem nó rớt xuống như thế nào, rồi mới chịu đi. Tháng 10 năm 1965, máy bay của ông bị trúng đạn, buồng lái bị thủng. Ông đã dùng chính bàn tay của mình để bịt lỗ thủng khiến chuyên gia Liên Xô lúc đó phải mắt chữ A, mồm chữ O. Ông Bảy tham gia chiến đấu 13 trận, năm 1966 và 1967, 7 lần ông bóp cò thì 7 máy bay Mỹ bị bắn hạ. Chưa lần nào ông phải nhảy dù. Chiến công đầu tiên được xác lập vào ngày 21 tháng 6 năm 1966, ông bắn hạ máy bay F-8 Crusader của phi đội 211 do Colbrellt điều khiển. Đến các ngày 24 và ngày 29 tháng 6 năm 1966, phi công 7 tiếp tục bắn rơi các loại máy bay F-4C và F-105D. Ngày 21 tháng 9 năm 1966, 16 máy bay F-4 và F-105 của Mỹ chia thành nhiều tốp, nhiều tầng, nhiều hướng bao vây biên đội 4 máy bay Việt Nam trên bầu trời Hải Dương. Ông Bảy hạ một chiếc F-4 trong tổng số 3 máy bay Mỹ bị bắn hạ. Sang năm 1967, ông tiếp tục bắn rơi 3 máy bay khác. Sau năm đó, theo chính sách giữ gìn phi công giàu kinh nghiệm, ông không trực tiếp chiến đấu mà được rút về làm chỉ huy, huấn luyện, đào tạo và truyền thụ kinh nghiệm cho lớp phi công mới. Trong thời gian chiến đấu, ông còn được học bổ túc ở Học viện Không quân Gagarin, Liên Xô. Năm 1972, ông cùng trung đoàn trưởng bắt đầu chỉ huy đánh trận 12 ngày đêm ở Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không. Con không phục tài năng và nghị lực của ông. Nó có tên lửa nhưng mà nó chưa chắc nó bắn được. Mà nó có bắn mình nó chưa chắc thì chút. Mà có trúng thì chưa chắc gì rồi. Mà có rơi ra cũng chưa chắc chết. Dưới đất là lão nông, trên không là huyền thoại. Tao tên Bảy, học văn hóa 7 ngày xong 7 lớp, 17 tuổi vào cách mạng, lái máy bay MiG-17, bắn rơi 7 máy bay Mỹ. Được trao 7 huy hiệu Bác Hồ và phong anh hùng lực lượng vũ trang năm 1967. Cũng năm đó đẻ thằng con trai đầu lòng. Năm 2017, tao đáp máy bay sang Hoa Kỳ, giao lưu phi công Việt Mỹ. Một lời giới thiệu ngắn gọn, lạnh lùng nhưng khiến cả thế giới phải nín lặng. Nguyễn Văn Bảy, người đàn ông khiến không quân Hoa Kỳ khiếp vía, là một trong số ít phi công Việt Nam đạt đẳng cấp S bắn rơi trên 7 máy bay địch chỉ với chiếc MiG-17 lỗi thời. Trong khi kẻ thù sở hữu vũ khí tối tân hiện đại, ông chỉ dùng bản lĩnh, lòng quả cảm và chiến thuật độc nhất vô nhị để chiến thắng. Sau mỗi trận không chiến, cái tên Nguyễn Văn Bảy lại vang lên như cơn lốc trên bầu trời, khiến phi công Mỹ khiếp sợ. Bác Hồ đích thân yêu cầu ông ngừng chiến đấu với lý do giữ người như ông Bảy để đào tạo lớp trẻ. Một lệnh cấm bay không vì yếu kém, mà vì ông quá quý, quá giỏi, là tài sản sống của dân tộc. Dưới bầu trời, ông chọn cuộc sống giản dị nơi quê nhà, không màng danh lợi. Ông dùng tiền lương hưu để kéo điện, nước cho bà con nghèo. Một anh hùng thật sự không chỉ trong chiến tranh, mà còn trong cuộc sống đời thường. Có nằm xuống tôi cũng thấy yên lòng, mà cũng thấy sướng trong bụng. Đất nước mình nó sẽ tiến lên thôi. Bắn rơi 3 tuyết tôi được ti anh hùng. Tôi bắn 4 chiếc nữa. Thì chiều nay có kế hoạch trực, nhưng mà đến 9 giờ là coi như là có lệnh xuống là tôi ngày mai không được trực nữa. Thì tất nhiên là ý cấp trên là muốn giữ lại những cái người có thành tích để giữ lại để làm nòng cốt cho sau này. Thì bản thân mình đầu tiên thì cũng thắc mắc, mình đang đà mà, đang cái đà xông lên, đang hứng mà giờ tự nhiên cắt không cho bay nữa. Nhưng mà suy nghĩ lại thấy cũng đúng, mình giỏi thì dứt khoát có người khác nó giỏi hơn mình đó. Đúng là nếu mà tôi mà thả cho đánh liên tục thì sẽ bị, mà nếu mà
không giữ lại thì chắc giờ tôi không còn ngồi đây rồi để mà nói những cái chuyện như thế này. Tôi thì sống tức là tôi cái chủ nghĩa dần dần thôi, tức là hồi chưa giải phóng thì tôi nói khi nào giải phóng Việt Nam mình chết cũng được. Khi giải phóng thì mình thấy cái chỗ này khó khăn mà trời ơi chừng nào bắt đời còn bị thương là tôi chết là tôi cũng vừa bụng tôi thấy cái là tôi chết cũng được, nhưng mà rồi giờ nó không chết. Rồi đến cái cầu Cần Thơ rồi dần dần á tôi nói đến cái cầu Cao Lãnh, cầu Vòng Cống nè, nhưng mà cái đó mình mừng mình nói vậy thôi chứ chắc là cầu Cao Lãnh với cầu Mỹ Thuận ở cầu Vòng Cống xong tôi chưa chết đâu. Tôi còn phải để tôi coi đất nước mình càng ngày nó lên như thế nào, đến mức nào. Nói gì nói chứ giờ mày biết cái này là gì không? Hồi xưa Mỹ nó để trái bom trong này, hai cái nó úp lại, mỗi trái bom nó đưa qua mình là nó để trong cái này. Tao mà lấy vậy tao làm cái xuồng. Cái định lực, tụi mày biết cái định lực mét nuôi, định lực đường vòng ống vòng á, tốc độ nhanh thì áp sức rất nhỏ, tốc độ nhỏ thì áp sức lớn. Vẽ học mình cứ công nhận vậy thôi chứ có biết gì đâu. Nhưng mà tới giờ khi thực tế đánh nhau, máy bay tao đang bay nè, tốc độ 800km/h, nó bắn tàu hỏa tên lửa bể hết trơn luôn, nó lủng lỗ ngay chỗ buồng lái nè, màu lớn mà tốc độ 800km/h rồi tao sợ đó, gió nó vô nó lòi con mắt luôn, lấy tay tao bịt lại, nó hút tay ra, tao mới nhớ lại thầy giáo dạy cái luật mét nuôi đường vòng ống vòng đây đúng không, rồi tao mới rút tay vô, tao mới điều khiển lại bình thường. Nhưng mà mai là cái lỗ lớn vậy, chứ cái lỗ mà nếu mà bằng mà lớn tao bịt rồi nó hút cái tay tao ra, tao không biết sao kéo vô rồi.